Et le plus connu, c'est Possel, qui a montré dans le diagramme de Possel ici un arc circulaire qui correspond à la rotation pure. Ở đây chúng ta thấy là có cái sơ đồ Possel, chính là cái sơ đồ chuyển động. Thì khi này cái phần mà màu xanh lá cây á, ở trên cái sơ đồ này nó sẽ chính là cái phần chuyển động xoay đơn thuần của dương hạt dưới mà không có kèm theo chuyển động trượt. Mais spontanément, on a dit, l'ouverture spontanée, elle est avec de la translation. Ça, c'est l'ouverture spontanée des patients. Et toujours avec de l'action du chef intérieur du ptéridien latéral. Translation. Và ở cái đường mà nét đứt, đấy là cái đường mà há họng miệng tự nhiên của bệnh nhân, thì chúng ta thấy là bao giờ sẽ có một cái chuyển động trượt, bởi vì nó sẽ có cái sự active của cái cơ chân, cái bó dưới của cơ chân đối ngoài. Khi này nên bao giờ nó sẽ kèm một chuyển động trượt, rồi khi đó nó có chuyển động xoay. Đấy mà là chuyển động tự nhiên của bệnh nhân. Et pour avoir la relation santé, en fait, on va chercher à obtenir ça. Thế nên là để có được cái vị trí cơ quan trung tâm thì chúng ta sẽ cố gắng là làm thế nào để đạt được cái đường màu xanh như trên hình. Et pour ça, il va falloir qu'on aide un peu la mandibule. Thì để đạt được cái điều này thì chúng ta sẽ làm thế nào để chúng ta sẽ hỗ trợ một chút cái chân hàm dưới. Il est montré à l'heure actuelle que l'on peut obtenir, dans ce cadre-là, une position reproductive. Và như chúng ta đã nói ban đầu thì làm thế nào để chúng ta sẽ cố gắng tìm được một cái vị trí mà nó sẽ thực hiện lại được, nó sẽ lặp lại được. Mais en même temps, c'est une situation physiologique. Nhưng nó vẫn phải mang tính sinh lý của bệnh nhân. Certains pensent, peut-être certains d'entre vous, pensent que la relation centrée, c'est une position de contrainte. Có thể có một số bác sĩ và thậm chí có thể có một số anh ngồi đây cũng nghĩ rằng là cái vị trí cơ quan trung tâm phải là cái vị trí nào mà nó phải có cái độ nén, cái độ kéo, độ đẩy. C'est faux. Thì cái điều đấy une situation de contrainte. Thì cái điều đấy thực sự nó không có chính xác. Nó phải có một cái situation limite, mais qui ne va pas au-delà de la limite. La contrainte, c'est au-delà de la limite. Bởi vì khi mà ta phải có một cái sự cưỡng chế như thế, chúng ta phải có một cái sự nó ép một chút thì nó không còn phải là trong cái limit của mình nữa. Nó sẽ phải trong cái giới hạn mà cái phần cái yêu cầu này nó nằm trong cái giới hạn đấy. Còn nếu khi mà mình đã phải có cái lực gọi là cưỡng chế rồi thì nó đã đi ra ngoài cái limit đấy. La reproductibilité, on obtient des niveaux de reproductibilité des positions qui sont à peu près à 0,1 mm, un dixième de millimètre près. Thì cái sự lặp lại đấy nó có thể có một cái phần gọi là sai số nhất định ở trong cái phần chấp nhận được, nó sẽ rơi vào khoảng 0,1 mm. Ça veut dire que c'est quand même très précis. Thế nên là nó có thể nói là nó cũng rất là chính xác. C'est pas zéro, c'est pas un modèle mathématique, parce que c'est de la biologie, mais kể cả cái sự lặp lại này đương nhiên nó không thể chính xác quá mức, nó đến mức mà cái sai số bằng không được, tức là nó có một cái sai số nhất định nhưng mà rất là nhỏ thôi. Et on a de très nombreuses validations scientifiques de la stabilité de l'axe charnière en rotation pure. Và chúng ta biết là cũng có rất là nhiều các cái bài báo đã nói về cái vấn đề này rồi, về các cái chuyển động bản lề của cái lồi cầu của cái xương hàm dưới và lồi cầu hai bên này. Lorsqu'on met un axiographe sur les patients, on met une aiguille comme ça au niveau de l'articulation et on peut voir le déplacement du condyle. Et là, on va faire le mouvement en rotation. Si l'aiguille tourne comme ça, je suis sur la centrée. Si ça avance, je ne suis pas en centrée. Ở đây chúng ta có một cái là cái axiograph. Cái axiograph này khi mà nó đặt lên trên bệnh nhân để mà đo cái chuyển động thì nó sẽ thấy là khi mà nó chỉ có là cái chuyển động xoay đơn thuần thôi thì nó sẽ vẽ ra một cái đường, và đến khi mà nó có chuyển động trượt thì cái này nó sẽ vẽ ra một cái đường trượt ở phía trước. Alors le patient va bouger là. On ferme.
khi mà chúng ta nhìn thấy bệnh nhân chuyển động như này ạ, Et ici sur l'aiguille, ça ne bouge pas. C'est-à-dire, thì khi đấy cái phần đấy nó không có. là, et le pointeau ne bouge pas. Ça veut dire que je n'ai pas de translation. Thì khi mà bệnh nhân háng động như thế và cái phần mũi nhọn, cái phần kim kìa, mọi người nhìn thấy là cái mũi đấy nó không có di động gì cả, thì chứng tỏ là bệnh nhân chỉ có ở cái chuyển động sai đơn thuần thôi. On peut en faire la démonstration sur 90% des sujets, très facile. Thì cái đấy mình cũng có thể là làm cái demo, gọi là cái biểu diễn đó, ở trên các bệnh nhân. Quand ça bouge, c'est que j'ai des contractions musculaires. Còn khi mà nó trượt ấy, thì chúng ta thấy là nó đã có cái sự co cơ rồi. Alors ça permet de revenir sur la définition de la relation centrale. Như vậy chúng ta sẽ quay lại cái ý nghĩa của cái cơ quan trung tâm một chút. Dans la dernière définition du Journal of Obstetrics and Dentistry, elle est définie par un mouvement de rotation pure. Thì khi này với cái định nghĩa mới nhất ở trong cái tờ báo về nha khoa phục hồi, thì họ nói rằng là cái cơ quan trung tâm này nó tương ứng với cả một cái chuyển động xoay thuần túy. Qui permet d'obtenir une position reproductive. Và nó cũng tương ứng với cả một cái vị trí tham chiếu là có thể lặp lại được. Donc qu'est-ce que c'est que la relation centrée? C'est quand mes condyles sont en position de rotation pure. Như vậy thì tóm lại là gì? Cái vị trí cơ quan trung tâm nó sẽ là cái vị trí mà khi đó cái xương hàm dưới nó chỉ có chuyển động xoay đơn thuần thôi. Et c'est tout. Và đấy là tất cả. C'est pas avant on disait il fallait que le disque soit à sa place. Non, on s'en fiche. Nó không có phải giống như trước đây là chúng ta phải nghĩ đến cả cái vị trí của đường khớp nữa, nó phải ở đúng vị trí như này kia. Bây giờ ta không cần quan tâm đến nó nữa. Peut être en relation, pas avec la relation centrée stable avec un disque dégénératif. Và thậm chí là chúng ta cũng có thể ở một cái vị trí cơ quan trung tâm ổn định mà cũng chẳng cần quan tâm đến cái vị trí của địa khớp nó nằm ở đâu. Et moi j'ai appelé ça la myostabilized centrifugation, la relation centrée myostabilisée, parce qu'on a besoin du travail des muscles pour stabiliser l'articulation. Ở đây ta có một cái khái niệm đấy là cơ quan trung tâm là liên quan đến sự ổn định về cơ. Thì đương nhiên là để mà chúng ta có thể lặp lại được vị trí cơ quan trung tâm này thì cái sự ổn định về cơ rất là quan trọng, vì cơ nó sẽ ảnh hưởng đến cái vị trí của xương hàm dưới. Elle est obtenue par un simple accompagnement. Il faut accompagner la mandibule parce que le patient ne peut pas le faire tout seul. Thế nên khi mà chúng ta lấy cơ quan trung tâm và xác định cơ quan trung tâm cho bệnh nhân thì cái vị trí xương hàm dưới này sẽ được hướng dẫn bởi bác sĩ. Mais le mouvement il est réalisé par le patient. Và hướng dẫn cho bệnh nhân tạo nên cái chuyển động mà bản thân bệnh nhân cũng có thể nhận thấy được cái chuyển động đó, chứ không phải hoàn toàn nó bị cưỡng chế theo bác sĩ. C'est pas moi qui vais faire le mouvement, je vais juste l'accompagner. Mà không phải là bác sĩ là người tạo ra cái chuyển động đấy, mà mình chỉ gọi là hướng dẫn thôi, đồng hành với bệnh nhân để mà giúp bệnh nhân tìm cái vị trí cơ quan trung tâm. Alors maintenant on va voir comment. Thế nên bây giờ mình sẽ xem là làm thế nào để mà mình sẽ thực hiện hành động đấy trên bệnh nhân. Je vais décrire, cet après-midi on fera la démo. Donc je vais passer vite là-dessus, parce qu'on va revenir sur la démo cet après-midi. Thì bây giờ thầy sẽ hướng dẫn các cái nguyên tắc chính thì để chị có thể thực hiện cái này trên bệnh nhân, để sau đó buổi chiều ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có cái phần demo ở trên bệnh nhân thật ạ. Donc on verra qu'il faut que le patient soit stable. Cái việc đầu tiên đấy là bệnh nhân sẽ phải ngồi ở vị trí ổn định. Bien assis avec un bon appui cervical. Và có một cái phần tựa đầu chắc chắn. Et le praticien il faut aussi qu'il soit stable. Và bien assis.
bác sĩ cũng phải có được một cái vị trí ngồi ổn định, ngồi có thể là Pas comme une danseuse. chứ đừng có lúc đứng lúc ngồi mà nó cũng không có ổn định. Donc on parlera de ça. Cái này thì chiều mình sẽ giải thích kỹ hơn sau khi mà chị có cái ghế răng tự thủy ạ. Je vais passer, parce qu'on reviendra dessus avec la démonstration. Cái này thì thầy khi làm demo thì trên bệnh nhân thì mình cũng sẽ giải thích lại thông tin dễ hơn. De temps en temps, certains praticiens disent pour mettre le patient en relation centrée, je vais lui demander de mettre sa langue remontée en arrière au palais. Có một số bác sĩ thì cho rằng để mà lấy được cái tương quan trung tâm thì mình sẽ hướng dẫn cho bệnh nhân là phải đặt lưỡi lên trên và lùi về phía sau. Ce n'est pas une bonne méthode, parce que quand on fait remonter la langue au palais, on active les muscles de rétraction de la position mandibulaire. Thì cái điều này là một cái điều nó không có chính xác, bởi vì khi mà ta hướng dẫn bệnh nhân đặt cái lưỡi lên trên vòng miệng thì chúng ta sẽ active cái nhóm cơ về phía sau và kéo luôn cái xương hàm dưới về phía sau. Qui ont tendance en fait à décoapter l'articulation. Và khi đấy thì nó sẽ có cái xu hướng là nhả khớp vào cái vùng cái vị trí đùi cầu. Donc la langue doit être assise. Thế nên là khi mà ta xác định cái vị trí trung tâm đấy thì cái lưỡi nó phải được ở vị trí passive, thụ động thôi, nó không có kéo phần cơ ở đây được. Je passe. Alors, une fois qu'on a fait la manipulation et qu'on a éduqué le patient a un élément, comme c'est lui qui fait le mouvement, il faut lui expliquer ce qu'il faut qu'il fasse. Et on va faire ça dans la démo. Thì cái này thầy cũng sẽ rất là chiều thầy sẽ giải thích cho chị kỹ hơn trong quá trình mà làm demo trên bệnh nhân. Thì mình sẽ quay lại về lý luận sau ạ. Donc ensuite on va enregistrer. Và khi mà mình đã hướng dẫn bệnh nhân để lấy được cái cơ quan trung tâm rồi ấy, thì khi này mình sẽ phải ghi dấu nó. Et on peut enregistrer grâce au mouvement d'ouverture canalique. Parce que ça veut dire que le patient